Hello anh em, đây có thể là video cuối cùng về Kamen Rider Play của TBT News chúng mình. Nếu anh em thấy hay, hãy like, share, subscribe để ủng hộ cho kênh nhé. Và đây sẽ là nơi spoil gần như toàn bộ nội dung của Kamen Rider Play lẫn những movie liên quan. Nếu các bạn không quan tâm đến spoiler thì bây giờ chờ gì nữa, chúng ta bắt đầu thôi. Đầu tiên ta đến với tác phẩm gốc TV series Kamen Rider Play-Doh. 10.000 năm trước, một phiến đá đã tạo ra một trận Battle Royale fight giữa 53 Undead. Đây là các sinh vật bất tử đại diện cho 53 giống loài khác nhau. Cuộc thánh chiến này được diễn ra nhằm chọn ra kẻ chiến thắng cuối cùng và duy nhất. Undead thắng cuộc sẽ nhận được sức mạnh thần thánh và được phép phát triển giống loài của mình trên trái đất. Những kẻ thua cuộc sẽ bị phiến đá mà chúng gọi là Master phong ấn và trở thành các quân bài Tây. Tuy nhiên, đây không hề là một cuộc chiến công bằng, bởi vì trong 53 Undead lại tồn tại một kẻ được mệnh danh là mạnh nhất, Joker Undead. Joker thậm chí không đại diện cho bất cứ giống loài nào. Đây là một Undead có khả năng phong ấn và sử dụng sức mạnh của những kẻ khác mà không cần sự hỗ trợ từ phiến đá Master. Và điều đáng sợ nhất ở đây chính là nếu như Joker trở thành kẻ chiến thắng sau cùng của cuộc thánh chiến này thì thế giới sẽ bị hủy diệt, đồng nghĩa với việc không có bất cứ giống loài nào có thể tồn tại trên trái đất. Nhưng bằng một cách nào đó thì Human Undead, kẻ đại diện cho loài người, đã chiến thắng Battle Royale fight, và vì thế loài người chính là những sinh vật được phát triển và thống trị địa cầu, và những kẻ thua cuộc còn lại đã sớm được phong ấn và trở thành những quân bài Tây. Vào năm 2004, những nhà khoa học loài người đã tìm thấy những Undead dưới hình dạng của các lá bài, và họ cũng sớm phát hiện ra rằng những sinh vật bên trong những lá bài này vẫn đang sống và dường như chúng còn bất tử. Một nhà khoa học tên là Yoshito Hiroshi, vì quá đau lòng sau cái chết của người vợ và mong muốn khám phá về bí mật của sự bất tử thông qua các lá bài, ông ta đã gây ra một tai nạn và khiến hầu hết các Undead được giải phóng. Chúng là những sinh vật vô cùng đáng sợ và thèm khát chiến đấu với nhau. Để bảo vệ loài người thì một tổ chức đã được thành lập với mục đích phong ấn các Undead một lần nữa. Tổ chức này mang tên BOSS, và để có thể thực hiện được nhiệm vụ trên thì tổ chức BOSS đã phát triển một hệ thống Rider System nhờ vào những dữ liệu của Joker Undead. Những thiết bị có hình dạng thắt lưng này sẽ cho phép người dùng Henshin thành một chiến binh mạnh mẽ nhờ vào việc dung hợp với Undead cấp A, hay còn được gọi là Category Ace. Những chiến binh mạnh mẽ này có thể phong ấn được Undead và sử dụng được sức mạnh của chúng. Những người dân trong thành phố và BOSS gọi họ là Kamen Rider. Tachibana Sakuya là một trong số những con người may mắn được chọn để hợp thể với quân bài Astro và trở thành Kamen Rider Garen. Garen là Kamen Rider đầu tiên sau khi Tachibana vượt qua những thí nghiệm thất bại khác. Kenzaki Kazuma, một chàng trai trẻ, người đã đánh mất gia đình mình trong một cơn hỏa hoạn, cũng được chọn để trở thành Kamen Rider Play-Doh Rider của quân Ách Bích. Khác với Tachibana, người trực thuộc BOSS từ những ngày đầu tiên, Kenzaki vốn chỉ xem công việc chiến đấu và danh hiệu của Kamen Rider là một công việc giúp cậu ta kiếm thêm thu nhập để sinh sống. Nhưng càng về sau, Kenzaki dần nhận ra rằng công việc này mang nhiều ý nghĩa vô cùng đặc biệt, và một trong số đó chính là Play được chiến đấu để bảo vệ những người mà cậu ta yêu quý. Việc chiến đấu và phong ấn các Undead chưa bao giờ là dễ dàng, kể cả khi giám đốc Karasuma, người quản lý dự án này, luôn đốc thúc Play và Garen chiến đấu để chống lại các Undead. Mặc dù đã trở thành Garen, nhưng Tachibana vẫn không thể vượt qua được những nỗi sợ hãi của bản thân. Điều này khiến Garen hoang tưởng rằng việc trở thành Kamen Rider sẽ hủy hoại cơ thể của anh ta. Chính vì thế, Garen đã bị suy yếu đi khá nhiều nếu so với Play, người luôn tiến về phía trước bất chấp mọi trở ngại. Song hành với Play và Garen trong công cuộc chống lại các Undead chính là sự hỗ trợ của nhà văn trẻ Kotaro và Hiroshi Shiori, con gái của nhà khoa học Hiroshi Yoshito mà mình đã đề cập trước đó. Ngoài việc chiến đấu để chống lại các Undead thì Garen và Play thường phải đối mặt với một nhân vật có danh tính vô cùng bí ẩn, đó là Aikawa Hajime, người sống nhờ tại quán cà phê Zakanranda cùng hai mẹ con nhà Kurihara. Đây là Haruka, chị của Kotaro, và Amene-chan, một cô bé 9 tuổi rất thân thiết với Hajime. Càng bí ẩn hơn khi Aikawa Hajime thường xuất hiện với nhân dạng của Kamen Rider Charlie, nhưng lại được hệ thống của BOSS nhận định rằng là một Undead. Quá khứ và
và xuất thân của Hajime là một điều bí ẩn. Tuy nhiên, tôi sẽ bật mí nó ngay sau đây. Danh tính thật của Hajime chính là Joker Undead, kẻ mạnh nhất cuộc thánh chiến của 10.000 năm trước. Joker cũng đã được giải phóng cùng với những Undead khác sau vụ tai nạn. Bằng những khao khát mong muốn chiến đấu của mình, Joker đã phong ấn quân bài Asger là Mantris Undead, sau đó giả định thành hình dạng của Undead bọ ngựa Legendary of Charlotte. Dưới vỏ bọc của Category Ace, Charlotte tiếp tục chiến đấu và phong ấn các Undead khác. Và một điều ngoài dự tính đã diễn ra. Joker Undead trong nhân dạng của Charlotte đã gặp được kẻ phong ấn mình 10.000 năm trước, Human Undead, thủy tổ của loài người. Thay vì chiến đấu thì Human Undead đã tự nguyện để Joker phong ấn mình, bởi vì ông ta biết rằng khả năng của Joker chính là trở nên mạnh mẽ hơn nhờ vào việc phong ấn và sử dụng sức mạnh của những Undead khác. Vì thế, sau khi phong ấn Undead loài người, Joker từ một con thú hoang đã dần hình thành nhân tính, và vì một lý do không rõ nào đó, Joker đã lưu lạc trong xã hội loài người dưới nhân dạng của Human Undead và gặp được hai mẹ con Amane-chan, và cũng vì một lý do không rõ nào đó mà Kamen Rider Charlotte lại bảo vệ cho họ trước sự tấn công của những Undead khác. Tuy đã hình thành nhân tính và lấy cho mình cái tên là Aikawa Hajime, nhưng những khao khát được chiến đấu vốn đã chảy trong huyết quản của Charlotte. Vì thế anh ta thường xuyên tấn công Garen và Blade, bởi vì anh ta cho rằng họ đang sử dụng sức mạnh của Undead và trở thành một thành phần nguy hiểm trong cuộc chiến Battle Royale Fight thời hiện đại. Sau đó nhiều cuộc chiến đã được diễn ra. Một số Undead bậc cao đã tham chiến. Những Undead này thuộc bộ Chewika, những kẻ có trí tuệ và có khả năng giả dạng thành con người. Điều này khiến cuộc chiến trở nên khó khăn hơn bao giờ hết. Với những khao khát, mong muốn chiến đấu có phần ích kỷ của bản thân, Tachibana đã cộng tác với Isaka, Bitcorp Undead nhằm hỗ trợ cho hắn tạo ra Rider mới. Kamen Rider Garen đã được Isaka cho sử dụng một loại tảo nhằm khiến bản thân trở nên mạnh mẽ hơn. Nhưng cái giá phải trả cho việc này chính là Tachibana đã đánh mất đi tình yêu của đời mình khi cô bạn gái Seyoko, aka bác sĩ tâm lý của Tachibana, đã chết dưới tay của gã Undead hệ Jack. Điều này thật đau lòng, nhưng đáng cay thay, chính sự kiện này đã khiến Garen khắc phục được những nhược điểm của bản thân. Và cuối cùng, Tachibana, Kamen Rider Garen, đã phong ấn thành công Isaka để trả thù cho Seyoko. Tuy nhiên, anh ta bắt đầu hoài nghi về việc trở thành Kamen Rider của mình. Mặc dù đã bị phong ấn, nhưng kế hoạch tạo ra Rider mới của Isaka đã thành công. Một Rider mạnh nhất đã được khai sinh, Kamen Rider Lingo, và vật chủ không may mắn được chọn lại là một cậu học sinh, Musuki Kamizo. Lingo là một Rider vô cùng mạnh mẽ khi anh ta dễ dàng áp đảo những Rider khác. Tuy nhiên, thay vì sử dụng sức mạnh của quân bài Achun để hợp thể và chiến đấu, thì Musuki lại bị Spider Undead, kẻ đã bị giam giữ trong lá bài kia, chi phối và chiếm hữu. Điều này khiến cho Musuki từ một thanh niên hiền lành ít nói dần trở thành một kẻ độc ác và ỷ lại vào sức mạnh của Rider. Để bảo vệ Musuki và mong muốn cậu ta sẽ chiến đấu vì những giá trị thật sự của bản thân mình, Tachibana luôn tìm cách để hỗ trợ cho Musuki chống lại sự thao túng của Spider Undead từ bên trong, không phụ lòng những kỳ vọng của Tachibana. Nhờ vào sự giúp đỡ của Tarantula King, Shima Noboru và Tiger Undead Hikarujo, cùng với ý chí của bản thân mình, Musuki đã vượt qua những thao túng của Spider Undead và thành công phong ấn Undead nhện. Kể từ đây, Musuki đã trở thành Lingo phục sinh. Cậu ấy sẽ chiến đấu với danh hiệu của một Kamen Rider để bảo vệ những điều tốt đẹp nhất của mình. Mặt khác, sau nhiều lần trao đổi chiêu thức với nhau, Blade và Charlotte đã hình thành tình đồng đội theo một cách nào đó, dù không biết rõ về danh tính của Aikawa Hajime, và thậm chí có phần căm ghét bởi vì Charlotte là một Undead. Nhưng ở một góc độ nào đó, Kenzaki vẫn luôn cảm nhận rằng Hajime vốn không gây hại cho loài người và luôn cố gắng bảo vệ cô bé Amane. Từ đây, Kenzaki dần đồng cảm với Hajime nhiều hơn. Blade và Charlotte cũng thường xuyên chống lại các Undead khác khi chiến đấu cùng với nhau, mặc dù đôi khi họ vẫn có khá nhiều quan điểm khác nhau. Cuộc chiến giữa các Kamen Rider với Undead dần trở nên cao trào hơn khi Kenzaki và Tachibana nhận được sức mạnh mới Raw Absorber, thiết bị cho phép họ đạt được những hình thái mới sau khi phong ấn những Undead bậc cao. Kenzaki đã phong ấn thành công Category King bằng sức mạnh của niềm tin theo nghĩa đen, và Kamen Rider Play-Doh đã đạt được hình dạng King Form, một sức mạnh gần như tối thượng khi Kenzaki đã hợp thể với 13 Undead. Đây là một điều nằm ngoài những dự kiến ban đầu của giám đốc Karasuma khi tạo ra Browser Absorber. Chính sự tương thích cao bất thường của Kenzaki đã tạo nên điều kỳ diệu này, nhưng sức mạnh tối thượng kia cũng dần biến anh ta thành một Joker. Thậm chí hình dạng King Form của Blade đã làm cho bản năng chiến đấu bên trong Joker thức tỉnh, thứ mà Hajime đã phong ấn bấy lâu nay bằng sức mạnh của Charlotte và Human Undead.
Hajime trở nên điên loạn và không thể kiềm chế được bản thân mình. Để cứu lấy người bạn của mình, Kenzaki đã mạo hiểm nhằm hỗ trợ cho Charlotte đạt được hình dạng quay form nhờ vào sức mạnh của Baradosa King, quân già cơ. Điều này cho phép Hajime sử dụng sức mạnh của Charlotte để khống chế bản năng của Joker bên trong mình. Và vì thế, Hajime luôn biết ơn Kenzaki vì điều này. Và từ đó giữa họ đã hình thành một tình bạn vô cùng thân thiết. Và sau cùng, 4 Rider đã được tập hợp cùng với sự giúp đỡ của Kotaro và Hiroshi. Họ đã khám phá ra nhiều bí mật của tổ chức BOSS, từ việc nhà khoa học Hiroshi Yoshito là người đã giải phóng cho các undead, cho đến việc chủ tịch Tennoji là kẻ giật dây tất cả mọi chuyện nhằm biến đổi bản thân mình thành một undead mạnh nhất Ouroboros, với âm mưu trở thành kẻ chiến thắng cuối cùng của Battle Royale Fight thời hiện đại. Nhưng với sức mạnh của White Charlotte và Blade Kingform, 4 Rider đã giành được rất nhiều chiến thắng trong công cuộc chống lại tổ chức BOSS và những undead khác. Tuy nhiên, những hiệu ứng Joker bên trong Hajime lẫn Kenzaki cũng không hề có dấu hiệu ngừng phát triển. Mặc dù có sự nhúng tay của loài người, nhưng một sự thật chính là những quy tắc của cuộc thánh chiến Battle Royale Fight chưa bao giờ được thay đổi. Ở giai đoạn cuối phim, Zirafa Undead hay vua của chất Ro đã đối đầu với Joker Aikawa Hajime vì họ giờ đây là hai undead cuối cùng của cuộc chiến này. Bằng cách đánh cắp lá bài Ouroboros từ Tennoji, Zirafa Undead đã dùng đòn tâm lý bằng cách tiết lộ một sự thật rằng chính hắn và Charlotte đã gây ra cái chết cho bố của Amane-chan trong khi cả hai đang giao chiến với nhau. Cũng chính sự kiện này đã khiến Hajime tò mò về con người và mong muốn tìm hiểu về gia đình của nạn nhân xấu số kia. Nước cờ này của Undead và Ro đã khiến Charlotte và những Rider khác rơi vào tình thế tiến thoái lưỡng nan, bởi vì tất cả đều biết rằng nếu Joker phong ấn Category King, anh ta sẽ trở thành người chiến thắng Battle Royale Fight và thế giới này có lẽ sẽ bị hủy diệt. Charlotte không thể tiếp tục cuộc chiến và chấp nhận bị phong ấn vì Hajime mong muốn bảo vệ và bù đắp cho cô bé Amane. Nội bộ của các Rider lại trở nên lục đục. Blade và Lingo vẫn muốn bảo vệ Hajime vì đối với họ anh ta là một đồng đội vô cùng đáng tin tưởng, nhưng Tachibana lại mong muốn phong ấn Joker và kết thúc cuộc chiến này. Tuy nhiên sau cùng, Garen đã quyết định tin tưởng vào bạn bè của mình. Sau khi trải qua nhiều thăng trầm của cuộc sống thì đây có lẽ là thứ duy nhất còn quan trọng đối với anh ta, kể cả khi Tachibana không biết rằng sự hủy diệt mà các undead đề cập tới sẽ diễn ra như thế nào. Kamen Rider Garen đã liều mạng để phong ấn Zirafa Undead và mất tích sau cuộc chiến, và như một sự thật hiển nhiên, Joker đã trở thành người chiến thắng cuối cùng của Battle Fight. Phiến đá Master xuất hiện trước mặt Hajime và tạo ra các Dark Roaches, những sinh vật được sinh sản vô tính từ Joker. Chúng chính là kẻ sẽ hủy diệt thế giới này. Sau cuộc chiến với Zirafa Undead, Garen và Joker đã mất tích. Hai Rider còn sót lại là Lingo và Blade đã phải chiến đấu chống lại sự xuất hiện của các sinh vật màu đen để bảo vệ cho người dân trong thành phố. Trong quá trình này, họ đã gặp lại Hajime trong nhân dạng của Joker Undead. Anh ta đang muốn kết liễu bản thân mình chỉ để sau đó nhận ra được một sự thật phũ phàng rằng Undead không thể chết. Lingo và Blade cố gắng ngăn cản Joker và dự định sẽ phong ấn anh ta, nhưng sự thấu hiểu giữa Kenzaki và Hajime đã ngăn cản Blade phong ấn Joker Undead, và dường như Kenzaki Kazuma đã có một ý định hoàn toàn khác biệt. Biết rằng Blade không thể xuống tay, Mitsuki đã đơn đả độc đấu chống lại Hajime nhằm ngăn cản sự diệt vong của nhân loại. Tuy nhiên, Lingo vẫn chưa đủ trình để chống lại Undead mạnh nhất của Battle Fight. Mitsuki đã bại trận và chìm sâu vào hôn mê sau cuộc chiến này. Và sau đó không lâu, số lượng Dark Roaches đã tăng lên đến mức cực hạn. Chúng bắt đầu tấn công và diệt chủng loài người theo mong muốn của phiến đá Master. Kenzaki Kazuma là Rider duy nhất có thể chiến đấu. Kamen Rider Blade đã sử dụng hình dạng King Form chiến đấu suốt một tuần mà không chợp mắt bất cứ một giây phút nào. Điều này khiến Kenzaki kiệt sức. Tuy nhiên, thật may mắn, Tachibana và giám đốc Karasuma đã trở lại và cứu lấy Kenzaki. Mặc kệ sự ngăn cản của mọi người, Kenzaki Kazuma đã quyết định tìm Hajime để giải quyết mọi chuyện. Hai con người từ kẻ thù trở thành bạn bè nay lại phải đối đầu với nhau vì vận mệnh của thế giới. Blade và Charlotte dùng toàn lực để đánh tay bo với nhau, nhưng Kenzaki sớm nhận ra rằng Hajime đang cố tình để anh ta phong ấn. Blade đã nhắc nhở Karis rằng cả hai cần phải nghiêm túc hơn trong cuộc chiến này. Hajime để bản năng của Joker chi phối mình. Kenzaki thì sử dụng King Form để chống trả. Và trong lúc cuộc chiến này đang diễn ra thì giám đốc Karasuma đã tiết lộ với mọi người mục đích thật sự của Kenzaki không phải là phong ấn Hajime, mà cậu ta đang cố gắng loại bỏ phần người còn sót lại của mình bằng cách sử dụng King Form và trở thành một Undead. Điều này sẽ ngăn cản sự diệt vong của trái đất vì thế giới lúc này tồn tại hai Undead. Joker sẽ không còn là kẻ chiến thắng sau cùng của Battle Royale Fight. Tachibana sau khi nhận ra điều này đã quyết
quyết định ngăn cản Kenzaki nhưng đã quá muộn. Cuộc chiến giữa Joker và Blade King Form dù rất kịch tính nhưng sớm bị gián đoạn một cách đau lòng. Kenzaki đã thành công, hình dạng King Form đã biến đổi cậu ta thành Joker và như vậy thế giới này đã được cứu rỗi. Mitsuki cũng tỉnh lại ở bệnh viện và cùng với Tachibana chạy đến để ngăn cản sự việc đau lòng trên, nhưng như mình đã nói, mọi thứ đã quá trễ. Để tránh việc Hajime và bản thân chiến đấu với nhau và một trong số họ sau đó sẽ bị Master phong ấn, Kenzaki đã quyết định rời xa những người bạn mà cậu ta yêu quý. Mục đích đầu tiên chính là Blade muốn bảo vệ thế giới này và Kenzaki lại muốn giúp cho Hajime sống một cuộc đời của một con người mà cậu ta luôn ao ước. Kamen Rider Blade FAC Hero Saga Day After Tomorrow. Một năm sau kể từ khi những sự kiện trong TV series được diễn ra, Kenzaki đã rời đi và để lại những vấn vương với những người ở lại. Tachibana và giám đốc Karashima vẫn cố gắng nghiên cứu về các Undead và Rider System nhằm tìm cách để mang Kenzaki trở lại thành một con người. Và một lần nữa nghiên cứu lại gặp một tai nạn khiến cho Chameleon Undead đã được giải phóng và nguy hiểm hơn cả, Undead Take đã đánh cắp toàn bộ dữ liệu về Rider System và Rosa Absorber. Thậm chí Chameleon Undead đã giả dạng thành Kenzaki nhằm tấn công Hajime và Mitsuki. Kamen Rider Garen Tachibana sớm tham chiến để ngăn cản Fake Blade, nhưng điều hack game ở đây chính là Chameleon Undead còn có thể truy cập vào hình dạng King Form. Với King Form giả mạo này, Undead Take đã áp đảo Garen và Lingo. Và trong tình thế nguy cấp như vậy, Garen đã dự định sử dụng hình dạng King Form của bản thân mình, nhưng Mitsuki đã ngăn cản Tachibana vì e sợ rằng kết cục của anh ta sẽ giống với Kenzaki. Kamen Rider Charlie cũng truy cập vào hình dạng Y Form để chống trả trước Fake Blade King Form, nhưng đây vẫn là một điều quá là khó khăn vì Hajime đã bị thương trước đó. Tuy nhiên, một Joker khác đã can thiệp vào cuộc chiến này, đó không phải ai xa lạ, chính là Kenzaki Kazuma. Với sự hỗ trợ của Kotaro và Hiroshi, Kenzaki Joker đã henshin một lần nữa, truy cập vào hình dạng Blade King Form. Nhận khạc của ba Rider còn lại, Blade King Form Real đã dứt điểm phiên bản Fake của mình và thành công phong ấn Chameleon Undead một lần nữa. Sau cuộc chiến, Kenzaki đã rời đi và tiếp tục chiến đấu với định mệnh của bản thân mình. Super Hero Tyson GB Kamen Rider 3. Trong phần phim điện ảnh đặc biệt này, lịch sử của các Kamen Rider đã được thay đổi bởi vì tổ chức Shocker đã đưa Kamen Rider Shango về quá khứ, đánh bại Ichigo và Nigo, và lịch sử của Kamen Rider Play-Doh cũng không phải ngoại lệ. Lingo và Charlie đã trở thành hai Shocker Rider, giống như bản chất villain và anti-hero của hai nhân vật này trong TV series. Bọn chúng tấn công Kamen Rider Garen khi Tachibana đang cố gắng chống lại Shocker để giải cứu cho Play-Doh, người đang bị giam giữ bởi trụ sở của chúng. Tuy nhiên, trên thực tế thì đây chỉ là một cái bẫy mà thôi. Không chỉ Lingo và Charlie mà Play và Garen cũng sớm bị tẩy não và trở thành các Shocker Rider. Việc chống lại Shocker của Garen chỉ là âm mưu của Tachibana nhằm tiếp cận và loại bỏ các thành phần phản động khác như Sango, Brian và Makha. Tuy nhiên, ở cuối sự kiện này, 4 Rider của chúng ta đã trở lại để hỗ trợ cho Brian nhằm chống lại tổ chức Shocker. Nhưng thật không may, Kamen Rider Charlie và Lingo đã bị Robo Rider xóa bỏ khỏi lịch sử trong cuộc chiến này. Và để rồi, sau khi các Kamen Rider cùng Super Sentai hợp lực để tiêu diệt Shocker, lịch sử đã được khôi phục và gần như không có Rider nào bị biến mất khỏi dòng thời gian cả. Kamen Rider Zio năm 2019, khi Omazio và các Time Seeker làm ảnh hưởng lên dòng thời gian, cuộc thánh chiến Battle Royale 5 vẫn được tiếp diễn. Tuy nhiên, lần này lại là cuộc chiến giữa hai Joker mà thôi. Sau khi Kamen Rider Gaze từ chối trở thành đấng cứu thế, thì Shiro Watt, kẻ kiến tạo nên tương lai của đấng cứu thế, đã nhận ra rằng tương lai của hắn sẽ không còn tồn tại nữa. Nên Watt Trắng đã nhận sức mạnh Another Plane từ Time Seeker Squad và âm mưu phá hoại thế giới lẫn dòng thời gian này bằng cách đưa sức mạnh của Another Plane 2019 vào người của Amane Kurihara, người luôn tìm kiếm Aikawa Hajime sau khi anh ta mất tích một cách bí ẩn. Shiro Watt đã buộc Hajime phải lộ diện henshin một lần nữa thành Charlie để ngăn cản Kamen Rider Zio tấn công Amane trong nhân dạng Another Plane, bởi vì Hajime đã sử dụng sức mạnh của Undead và điều này đã thu hút sự chú ý lẫn những khao khát chiến đấu của một Joker khác, chính là Kenzaki Kazuma. Bằng bản năng của mình, Joker, Play-Doh và Charlie lao vào nhau để chiến đấu nhằm chọn ra kẻ chiến thắng cuối cùng của cuộc thánh chiến Battle Royale 5. Cuộc chiến giữa hai Joker một lần nữa lại diễn ra, sau đó lại bị gián đoạn khi Amane-chan trở nên mất tự chủ và trở lại thành Another Play-Doh. Bằng khả năng bẻ cong thời không của mình, Another Play đã hấp thụ sức mạnh của Joker Undead bên trong Hajime và Kenzaki, hợp nhất
chúng lại để triệu hồi phiến đá Master và mở ra ngày tận thế. Tuy nhiên, điều này đã khiến Hajime và Kenzaki trở thành những con người bình thường. Và sau đó, câu chuyện khép lại khi Tokiwa Shogo, Kamen Rider Zio đạt được hình dạng Trinity Form và can thiệp vào cuộc chiến. Với sức mạnh cường đại của mình, Zio đã đánh bại Another Rider Blade, giải phóng cho Amane, thành công ngăn cản ngày tận thế. Sau những gì đã xảy ra, Kenzaki và Hajime quyết định tặng lại Rider Watch của mình là Play-Doh và Chalice cho Tokiwa Shogo, bởi vì đây là thứ phong ấn sức mạnh Joker của họ. Nhờ vậy, Hajime, Kenzaki lẫn Amane có thể sống cùng với nhau như những con người bình thường. Đây là một kịch bản rất đẹp, tuy nhiên nó đã sớm bị thay đổi rồi. Ở cuối TV series Kamen Rider Zio, Shogo đã sử dụng sức mạnh của Umazio nhằm phân tách và khôi phục lại thời không, cho nên timeline này rất có thể đã bị xóa bỏ. Kamen Rider Play-Doh Light Novel. Dù cho cái kết của TV series có đau lòng đến cỡ nào, thời gian là thứ vẫn sẽ luôn trôi qua. Vậy điều gì sẽ đến với Kenzaki Kazuma và Aikawa Hajime trong tương lai, trong khi hai con người này lại bất tử và sẽ không bao giờ chết? 300 năm sau, khi Kenzaki quyết định rời đi trong nhân dạng của con người, Blade đã lưu lạc khắp nơi trên thế giới và sau đó dừng chân lại ở một con tàu mang tên The Ark. Tại đây, anh ta đã gặp được Raurat Gang, những đứa trẻ mồ côi là Togo, Rikiya, Ren, Takuho, Dai và Mei. Cùng với đó là một gã nghiện rượu Koshiro, người đã viết ra những câu chuyện về các Kamen Rider từ sự ngẫu hứng của anh ta. Một ngày nọ, con thuyền The Ark đã cập bến tại một hòn đảo, nơi mà những con người đang bị đe dọa bởi sự tấn công của các Undead. Kenzaki buộc phải Henshin một lần nữa trở thành Kamen Rider Play-Doh để chiến đấu với Undead và bảo vệ những người dân. Nhưng kỳ lạ thay, anh ta không thể phong ấn chúng mà lại còn dễ dàng tiêu diệt những Undead này. Kamen Rider Play-Doh cùng với The Brown Rat Gang đã đánh bại các Undead và ra khơi một lần nữa. Đó là những sự kiện xảy ra trước khi Kenzaki truy cập vào hình dạng King Form của mình để chống chọi lại một cơn bão khổng lồ đang nuốt chửng lấy The Ark. Cũng tại thời điểm này, Aikawa Hajime hiện đang sống ở thành phố Mái Vòm. Anh ta đã rời khỏi Amane khi cô bé ở tuổi thanh thiếu niên. Hajime cho rằng sự bất tử và con quái vật bên trong mình là thứ thật khó chấp nhận. Nhiều thập kỷ sau đó, Hajime đã gặp lại Amane. Anh ta mong muốn sống cùng cô ấy để bảo vệ cô, nhưng sự cô độc mà anh ta để lại là quá lớn. Amane đã từ chối sự bù đắp này của Hajime. Khá ân hận vì những điều mà mình đã quyết định, Hajime tự hứa rằng anh ta sẽ sống hết mình với những người mà anh ta yêu quý. Và ở thời điểm hiện tại, Hajime đã trở thành một nhân viên tại viện dưỡng lão, và tại đây những cuộc cách mạng đã được nổ ra. Hajime đã gặp được những con người sẵn sàng đứng lên để chống lại ách thống trị của gã đô đốc, người đứng đầu thành phố này. Aikawa Hajime tình cờ gặp được Azumi và Satsuki, cũng biết về kế hoạch cách mạng của họ. Tuy nhiên, sự bất tử và thân phận Joker của Hajime đã sớm bị những kẻ cầm quyền của thành phố này để mắt tới, và dường như đây là một thứ gia vị không thể thiếu. Sự tấn công của những Undead cũng được diễn ra tại thành phố này. Hajime đã quyết định sẽ giúp đỡ Satsuki và Azumi nhằm lật đổ thế lực cầm quyền. Henshin một lần nữa và chiến đấu với danh hiệu của Kamen Rider Chalice, Hajime đã đẩy lùi được các Undead, và trong cuộc chiến này anh ta cũng nhận ra mình đang mất tự chủ và biến thành Joker. Và sau cùng thì cuộc chiến đã kết thúc, các Undead đã bị tiêu diệt, gã đô đốc thì bị người dân đả đảo. Vì thế, Aikawa Hajime đã trở thành vị cứu tinh của thành phố này. Tuy nhiên, anh ta đã quyết định rời đi bằng một con thuyền vì cho rằng bản thân mình sẽ gây ra nguy hiểm cho thành phố. Satsuki đã đuổi theo Hajime, một thứ gì đó đã thúc đẩy cậu bé này, và không hiểu vì sao mà Satsuki lại sở hữu một thứ vũ khí vô cùng đáng sợ, đó là Lingo Bokko. Lúc này ở hòn đảo ngục tù, nơi mà một tù nhân là Tachihara luôn bị ám ảnh bởi những giấc mơ về Kamen Rider Garen, Tachihara đã gặp cô bác sĩ Seiko để giải mã những giấc mơ kỳ lạ kia. Seiko đã tiết lộ cho Tachihara rằng báu vật gia truyền của gia đình cô là Garen Bokko. Tuy nhiên, nơi này đã bị tấn công bởi các Undead, và trong quá trình chống trả lại các quái vật, Seiko đã mất mạng trong vòng tay của Tachihara. Quá đau lòng và mất kiểm soát, đây là lúc một phiến đá xuất hiện trước mắt Tachihara và thao túng anh trở thành Kamen Rider Garen. Trùng hợp thay, hòn đảo ngục tù chính là nơi mà con tàu The Ark và nhóm của Blade trôi dạt đến. Cùng lúc đó, Satsuki cũng trở thành Kamen Rider Lingo và đuổi giết Hajime, khiến anh ta cũng có mặt trên hòn đảo ngục tù. 4 Kamen Rider đã được tái hợp. Garen vẫn chịu sự thao túng của Master và tấn công Kenzaki, người đang kiệt sức và buộc phải truy cập vào hình dạng Joker của mình để chống trả. Để bảo vệ bản thân và kiềm chế bản tính của Joker, Chalice đã truy cập vào hình dạng White Form của mình. Sau đó, anh ta đã vượt qua Lingo hội ngộ cùng Kenzaki
Kenzaki. Blade Shocker cũng hạ gục Garen. Thay vì mừng rỡ khi đoàn tụ với nhau, Kenzaki đã mất tự chủ vì những điều đã xảy ra với cậu ta suốt 300 năm qua. Blade Shocker tấn công White trong sự hỗn loạn. Phiến đá Master lộ diện và hợp thể với hình dạng Shocker của Kenzaki. Điều này khiến Blade trở thành một Undead màu đen với kích thước khổng lồ. Undead khổng lồ đã bắt cóc cậu bé Togo và bay đến thành phố mái vòm để tàn phá mọi thứ. Một phiến đá màu đỏ xuất hiện trước mắt White và tự xưng mình là kẻ hủy diệt. Không còn cách nào khác để ngăn cản Kenzaki và cứu lấy cậu bé Togo. Hajime đã liều lĩnh kết hợp với phiến đá màu đỏ và trở thành một hình dạng đối trọng với Blade. Hai Undead khổng lồ, một đen một đỏ, lao vào tấn công nhau. Kenzaki bị mất kiểm soát vì trong suốt 300 năm qua, anh ta đã lang thang khắp nơi và nhận ra rằng sự bất tử của mình là một lời nguyền. Kenzaki không thể già đi và chết như những người mà anh yêu quý. Vì thế, anh ta đã chọn những công việc nguy hiểm, phục vụ cho nhiều tổ chức khác nhau với hy vọng rằng chúng có thể giết chết anh, nhưng kết quả vẫn là không thành công. Trước khi gặp được nhóm trẻ Brown Rat Gang và con tàu Diaz, Kenzaki đã trở thành một phóng viên chụp ảnh trong các cuộc chiến tranh, và chiến tranh luôn là thảm họa của nhân loại. Và điều này đã khiến Kenzaki có những phần biến dạng về mặt tâm lý khi anh ta đã chứng kiến những đứa trẻ vô tội chết trong nhiều cuộc chiến một cách vô cùng tàn nhẫn. Nhờ sự giúp sức của cậu bé Togo và mọi người, cùng với sự cố gắng của White sau cùng, Kenzaki đã lấy lại ý thức của mình, thoát khỏi sự kiểm soát của Master. Hajime cũng thoát khỏi sự kiểm soát của kẻ hủy diệt. Điều này khiến cả hai vị thần trở lại hình dạng phiến đá. Chúng thừa nhận bản thân chúng chính là kẻ đã giật dây mọi chuyện, nhưng vị thần đã trở nên mất kiên nhẫn khi Kenzaki và Hajime trì hoãn việc chiến đấu với nhau trong suốt 300 năm. Vì thế, họ đã đưa những nhân vật chính đến một không gian khác không phải trái đất để sắp đặt mọi chuyện nhằm dẫn dắt Blado và Chalice chiến đấu với nhau để chọn ra kẻ thắng cuộc cuối cùng của Battle Royale Fight và hủy diệt thế giới. Giờ đây, kế hoạch đã thất bại. Kẻ hủy diệt và Master hợp thể với nhau tạo thành một Undead khổng lồ. Chúng bắt cóc cậu bé Togo một lần nữa, nhưng với niềm tin mãnh liệt của mình, Togo đã động viên các Rider để đứng dậy tiếp tục chiến đấu. Blade King Form, White Chalice cùng với Lingo và Garen trong hình dạng mạnh nhất. Nhiều fan vẫn nhận định rằng đây là trạng thái King Form của họ. 4 Rider đã cùng nhau đối đầu với các vị thần và giành được chiến thắng. Sau đó, tất cả các nhân vật đã được đưa về trái đất. Kenzaki và Hajime từ biệt mọi người rồi biến mất. Tuy nhiên, hai Shocker đã thiết lập một giao kèo mới với nhau rằng họ sẽ gặp lại nhau mỗi năm một lần nhằm đảm bảo người kia vẫn an toàn và chia sẻ với nhau những điều mà cả hai đã trải qua. Kamen Rider Play-Doh The Movie, Missing A và New Generation. Đây là phim điện ảnh của Kamen Rider Play-Doh, cũng giống như bao nhiêu Gekishoban khác của giai đoạn đầu thời kỳ Heisei. Missing A là một movie lấy bối cảnh ở một vũ trụ hoàn toàn khác biệt với TV series. Để hiểu rõ điều này thì bạn có thể tham khảo qua video này của TVT News chúng mình nhé. Missing A mở ra ở một thực tại thay thế được hình thành dựa trên những dữ kiện trước tập 31 của TV series. Mở đầu phim là phân cảnh Junichi Kimura và Tachibana bằng một cách nào đó đã gặp được nhau. Họ đã tìm thấy một phiến đá cổ và vật này chứa một bí mật khá là rùng rợn. Lúc đó 53 Undead đã được phong ấn và kẻ cuối cùng chính là Aikawa Hajime. Kenzaki Kazuma, Kamen Rider Play-Doh vì những trách nhiệm của bản thân mình, dù rất đau lòng nhưng đã quyết định phong ấn Hajime và kết thúc cuộc chiến giữa Kamen Rider và các Undead. Sau cuộc chiến, Tachibana cùng giám đốc Karasuma tập hợp 53 Undead và nhận ra rằng khi 4 lá bài King tập hợp với nhau, chúng sẽ cộng hưởng và tạo ra một hạt đặc biệt. Không có quá nhiều thời gian để suy nghĩ, Tachibana và giám đốc Karasuma đã vội vàng di chuyển để thực hiện một nghi thức phong ấn vĩnh viễn 53 lá bài này. Họ đã sớm bị ngăn cản bởi một Shocker khác. Cuộc upshot khép lại bằng việc một nửa số lượng Undead đã được giải phóng. Giám đốc Karasuma thì mất mạng, Tachibana bị thương nặng và anh ta nhận ra rằng mình cần chuẩn bị để chống lại các Undead một lần nữa. Vì thế, Tachibana-san đã thay Karasuma điều hành board và yêu cầu Junichi tìm kiếm và tuyển mộ Shin Magaki và Natsumi Miwa. Ba người này đã trở thành các Rider thế hệ mới Light, Lance và Black. 4 năm sau, trong khi các Rider mới vẫn chiến đấu để chống lại các Undead dưới trướng của Tachibana, mặt khác, các nhân vật của chúng ta đã quay về với cuộc sống bình thường của họ. Kotaro đã xuất bản tiểu thuyết về các Kamen Rider và trở nên giàu có. Hiroshi, người con gái duy nhất của team này, quyết định khởi nghiệp bằng cách lấy chồng. Kamen Rider Lingo Tamizo Mitsuki đã thoát khỏi sự kiểm soát của Spider Undead, nhưng cậu ta đã tốt nghiệp và đang trong quá trình tìm kiếm một công việc ổn định cho bản thân mình. Cô bé Ami
Amane-chan giờ đây đã được 14 tuổi và đang dần trở nên nổi loạn vì sự biến mất một cách đột ngột của Hajime. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ của mình, Kenzaki Kazuma, Kamen Rider Play-Doh của chúng ta đã phải quay lại với cuộc sống mưu sinh và trở thành một nhân viên vệ sinh trong thành phố. Tuy nhiên, các undead sớm trở lại và tấn công những cư dân. Kenzaki gặp lại Kotaro và cố gắng liên hệ với những người khác nhằm tìm cách chống lại những undead, vì giờ đây họ không còn Rider System lẫn các lá bài category Ace. Sau đó, nhóm của Kenzaki đã gặp được Tachibana và biết được âm mưu của Joker chính là lợi dụng sức mạnh của 4 lá bài King và phiến đá mà Tachibana tìm thấy ở đầu phim nhằm chiếm lấy một sức mạnh tối thượng nào đó. Một vài tin tốt rằng phe Rider đang chiếm nhiều ưu thế vì hiện tại họ đã có được cả 3 lá bài King. Cùng với sự hỗ trợ của Kamen Rider Garden, Kenzaki và Musuki đã phong ấn thành công category Ace và một lần nữa trở lại thành Kamen Rider Play-Doh và Lingo. Tuy nhiên, do sự mâu thuẫn giữa hai thế hệ Rider mới và cũ, Kamen Rider Glide đã muốn kiểm tra khả năng của Kenzaki Kazuma và thế là hai phe đã có những màn xô xát với nhau. Dù sau đó Tachibana đã đứng ra phân xử mọi chuyện, nhưng với sự bất bình của mình, Magaki Kamen Rider Plains đã đánh lẻ và phong ấn thành công King cuối cùng, nhưng sau đó đã bị Joker úp sọt và mất mạng. Tiếp theo là đến Natsumi Miwa Kamen Rider Club. Cô ta đã âm mưu cướp lấy 4 lá bài King từ Junichi và rồi cũng bị sát hại bởi Joker. Hai người đã chết khiến nhóm Rider trở nên hoảng loạn và nghi ngờ lẫn nhau. Phải chăng Joker là một trong số những con người này? Trong lần chạm mặt tiếp theo với những undead, mục tiêu của chúng lúc này không phải là những lá bài nữa, mà đó là cô bé Amane. Nếu các bạn không rõ vì sao lại như vậy, thì Tachibana đã giải đáp cho chúng ta. Bố của Amane đã chết ở một dãy núi tại Thái Lan và đó cũng là nơi mà anh ta tìm thấy phiến đá cổ. Thánh tích kia đã hấp thụ máu của người đàn ông. Vì thế, để kích hoạt được sức mạnh của phiến đá, Joker cần phải hiến tế sinh mạng của Amane. Và trong một cuộc giao tranh hỗn chiến, Kenzaki và Hiroshi lẫn Kotaro đã lật tẩy Junichi nhờ vào manh mối mà hai nạn nhân xấu số trước đó để lại. Junichi chính là Albino Joker. Ván bài lật ngửa, Kamen Rider Glide công khai chống lại nhóm của Blade. Trong một trường hợp không thể nào cấp bách hơn, Kenzaki đã yêu cầu Lingo giải phóng cho Hajime khỏi lá bài Joker. Sau đó, Kamen Rider Chelis đã trở lại và bảo vệ cho cô bé Amane khỏi sự tấn công của những undead. Tuy nhiên, Hajime cũng sớm thất bại sau khi đối mặt với Albino Joker. Joker màu đỏ đã giam cầm sinh mạng của cô bé Amane nhờ vào sức mạnh của 4 lá bài King. Hắn ta đã đạt được sức mạnh của Chessin 14 từ phiến đá cổ. 4 Rider dù đã liên kết với nhau nhưng vẫn không thể chống chọi lại sức mạnh khổng lồ này. Hajime và Kenzaki đã đến nơi phiến đá cổ được cất giấu. Charlie cho Kamen Rider Play biết rằng để làm suy yếu Chessin 14, họ cần giết chết sinh mạng bên trong lá bài đặc biệt kia. Nhưng để làm được điều đó và không tổn hại đến Amane thì họ cần một sinh mạng để thay thế. Mặc dù cho Kenzaki đã định lòng rằng sẽ hy sinh và giao phó mọi chuyện lại cho Hajime, nhưng Black Joker đã tự ý dâng hiến bản thân mình để cứu cô bé Amane. Kenzaki đã rất đau lòng khi phong ấn Hajime. Giờ đây, từ tay anh ta phải tiêu diệt người bạn thân của mình, và cũng vì vậy Chessin 14 đã bị suy yếu. Kenzaki tái hợp cùng Tachibana và Musuki để chống lại Chessin 14 bằng cách truy cập vào hình thái King Form. Kamen Rider Play-Doh đã sử dụng đòn tất sát Royal Stray Lust để tiêu diệt Chessin 14 lẫn Albino Joker một lần và mãi mãi. Tuy nhiên, nếu anh em ấn tượng với concept của bộ ba Yukon này và Chessin 14 thì chào mừng anh em đến với thế giới của TN. Trong tập 22 và 23 của series Kamen Rider Decade, chúng ta sẽ có một vài góc nhìn khác về Glide, Lux và Lance. Ở thực tại này, Kamen Rider Glide không phải là Albino Joker mà là anh của Kaito Daiki, Kamen Rider DN. Tuy nhiên, anh ta cũng đạo đức giả và cười nhiều trong series này. Shunichi hoạt động dưới trướng của Chessin 14 và phản bội lại Clark và Lance với một khao khát rằng hắn ta là người sẽ thay thế 14 và trở thành kẻ thống trị thế giới này. Kamen Rider Decade năm 2009, trong đa vũ trụ rộng lớn, Kazuma Kendete, một biến thể của Kenzaki Kazuma, đã trở thành Kamen Rider Play. AR Play này cùng với biến thể Garen và Lingo đã bị đắm chìm trong việc phong ấn các undead để trở thành nhân viên xuất sắc của Boss Corporation. Tập đoàn đáng sợ này được điều hành bởi Hajime Shiro aka AR Charlie và cũng là Rider mạnh nhất của thế giới này. Charlie đã âm mưu sử dụng sức mạnh của các Rider để biến đổi bản thân mình thành Joker, sau đó liên kết với Baradosa Undead để thao túng thế giới này bằng sức mạnh của Undead tối
thượng, và đó là trước khi anh thọc Kadoya Tsugasa của chúng ta can thiệp vào cuộc chiến này. DK đã hợp sức cùng AR Play để ngăn cản âm mưu của Charlie lẫn Baradosa King. Mặc dù Kamen Rider DK cho rằng anh ta đã bảo vệ được thế giới AR World của Play, tuy nhiên thế giới này sớm bị tan biến và hòa làm một cùng với các AR World khác, cũng chính vì sự tồn tại của Kamen Rider DK Kadoya Tsugasa. Và một nhân vật vô cùng thú vị đã xuất hiện, đó chính là Kenzaki Kazuma. Không rõ nhân vật này đến từ thế giới nào, có phải là bản gốc hay không, tôi chỉ biết một điều là anh ta rất ngầu. Ngay sau đó Kenzaki đã truy cập vào hình dạng King Form và bán hành cho DK, và thậm chí Kenzaki Kazuma này đã yêu cầu những AR Rider khác tiêu diệt Kadoya Tsugasa để ngăn cản sự hợp nhất của các thế giới. Và ở cuối phim, Kenzaki trở lại cùng với các main Rider khác để chấm dứt hành trình sai trái của Decado. Kamen Sentai Go Rider. Phần phim special này đánh dấu sự trở lại của rất nhiều Kamen Rider, trong số đó có Kamen Rider Play-Doh, Kenzaki Kazuma của chúng ta. Phần phim đặc biệt này được mở ra bởi Dan Kuroto sau khi hắn ta đã mất mạng trong TV series Kamen Rider XA. Kuroto đã gài bẫy Hojo Emu vào thế giới game giả lập này, cùng với đó là sự xuất hiện của các Rider đã chết khác như Baron, Marika, Another Agito và Laser. Ban đầu, Kuroto giả dạng thành Kamen Rider Play-Doh để ám sát Hojo Emu nhằm bẫy những Rider khác với âm mưu hấp thụ sức mạnh từ sự tuyệt vọng của họ. Bởi vì Dan Kuroto đã sử dụng sức mạnh của những undead trong quá trình chiến đấu, nên Kenzaki Kazuma thật đã bị thu hút bởi điều này. Vì thế anh ta đã tìm cách để đặt chân vào thế giới game. Khi Dan Kuroto đang tự đắc về kế hoạch của bản thân mình, vì hắn ta là người làm chủ thế giới giả lập này. Nhưng bất ngờ thay, sự xuất hiện của Play-Doh thật đã khiến thế giới này bị xóa sổ. Bởi vì ở thế giới game chết tiệt này thì Play chính là Joker duy nhất. Sau đó Kamen Rider Play-Doh đã trở thành Go Rider Blue cùng với các Rider khác để chiến đấu chống lại Kamen Rider Game. Ở cuối phần phim đặc biệt này, Kenzaki là người đã giữ chân Hojo Emu và đưa cậu ta trở về thế giới thật. Kamen Rider Outsider. Trong Kamen Rider Outsider 2023, Tachibana Sakuya đã xuất hiện trở lại với vai trò là người đứng đầu của tổ chức boss. Kamen Rider Garen đóng vai trò như một cầu nối để kết nối các Kamen Rider khác nhằm mượn sức mạnh của họ, và nhờ vào dữ liệu của các browser card và sức mạnh của game Kamen Rider Chronicle, Tachibana đã góp phần tạo ra trí tuệ nhân tạo Zein. Và để bảo vệ mong muốn của AI này, Kamen Rider Garen đã đứng lên để chống lại Arc Zero, kẻ đang điều khiển Horobi, và đây là một chiến không hề cân sức với Tachibana. Một cuộc hỗn chiến giữa Zein, Rain, Garen và Arc Zero đã diễn ra. Lợi dụng sức mạnh của Kamen Rider Play từ khả năng đặc biệt của Zein, Tachibana đã đạt được hình dạng Garen King Form, và đó là lúc Arc Zero bị đánh bại. Ngoài lời một chút thì tập phim thứ tư của Kamen Rider Outsider có rất nhiều phân cảnh quen thuộc lấy cảm hứng từ TV series Kamen Rider Play. Chúng ta hãy cùng theo dõi những diễn biến tiếp theo của Kamen Rider Outsider để xem Tachibana-san sẽ thể hiện như thế nào vào năm 2024 nhé. Ok, trên đây là bộ sưu tập của TPT News chúng mình về câu chuyện của Kamen Rider Play, cũng như là một tín hiệu vũ trụ mà mình muốn gửi đến Toei Company rằng làm ơn hãy thực hiện movie 20 năm kỷ niệm của Kamen Rider Play. Và nếu anh em thấy hay, hãy like, share, subscribe để ủng hộ chúng mình. Còn bây giờ, thanks for watching and bye bye.